Bài thơ Tha Hương Hạ Buồn, sáng tác của Phùng Trung Chính, do Mạnh Hùng trình bày. Thoáng qua đã mấy chục năm, quê mẹ yếu dâu xa xăm muốn về. Buồn vui mưa hạ nắng hè, ôi tà áo trắng tôi mê năm nào. Hạ ơi, phượng nở đẹp sao, xa nhau lưu bút biết bao tâm tình. Cùng những cô bạn đẹp xinh, bóng hình ngày ấy tim mình luyến trong đời năm tháng phù du, tha phương vẫn nhớ tâm tư nặng lòng. Đời người bao tố cuồng phong, quê người đất khách nhớ mong dâng chào. Nhớ sao ánh mắt má đào, tóc dài đén bóng giạt rào thân thương. Những khi chung bước đến trường, bây giờ hồi tưởng má hường nhớ không. Đêm hè đơn lẻ cô phòng, đời trái sương gió long đong xứ người. Làm sao gặp lại em ơi, thôi tỷ viện xứ mỗi người một